Nếu bạn nghĩ War of the Beast là đỉnh cao của sự bạo lực khi nó xóa sổ cả chapter Imperial Fist hay khiến một Primarch như Vulcan phải bật chế độ cảm tử để khô máu với lũ da xanh thì bạn đã đúng, nhưng đó vẫn chưa là gì cả. Bởi tất cả sự hỗn loạn đó chỉ là một màn khởi động nếu so sánh với siêu chiến dịch Olanor Crusade, nơi được coi là cánh cửa cuối cùng của kỷ nguyên đại viễn chinh. Hãy tưởng tượng một buổi tụ họp gia đình quy mô toàn thiên hà, nơi hoàng đế tập hợp phần lớn những đứa con siêu nhân của mình. Đây không chỉ là một cuộc hành quân, nó là một cú đấm thép nặng hàng tỷ tấn giáng thẳng vào mặt đế chế Orc lớn nhất từng được ghi nhận trong lịch sử nhân loại. Nếu lũ Orc coi Alanor là thánh địa để chúng tụ tập quậy phá, thì đối với đế chế, đây là nơi hoàng đế và chiến thần hói đầu mạnh nhất lịch sử 40k. Horus Lupercal sẽ dạy cho lũ nấm cơ bắp này biết thế nào là lễ độ. Tuy nhiên, đằng sau ánh hào quang của những chiến thắng rực rỡ và cuộc diễu binh hoành tráng đến mức làm rung chuyển cả hành tinh này, Ulanor còn ẩn chứa những bước ngoặt định mệnh, làm thay đổi hoàn toàn vận mệnh của nhân loại. Tại sao một chiến thắng huy hoàng như vậy lại là khởi đầu cho sự rạn nứt giữa tình cha con? Và tại sao sau này hành tinh này lại trở lại với cơn ác mộng mang tên The Beast, hay gần đây là Armageddon? Chúng ta sẽ tìm hiểu trong video hôm nay nhé. Giờ thì đi nào. Mọi rắc rối kinh hoàng nhất liên quan đến lũ nấm cơ bắp này đều có thể truy nguyên về một cái tên Ulanor Prime, hay rộng ra là hệ thống Ulanor. Nơi đây bằng một cách nào đó đã trở thành thánh địa tập trung mật độ Orc dày đặc khủng khiếp, là trung tâm của hai đế chế Orc hùng mạnh bậc nhất mà đế chế nhân loại từng chạm trán và đánh bại vào thiên niên kỷ 30 và 32. Và hôm nay điểm tâm của chúng ta là về đế chế đầu tiên, một thế lực bành trướng rộng khắp một phân khu không gian, với trụ sở chính là hành tinh Ulanor Prime. Dưới sự cai trị của Overlord Urlak Ur vào cuối thiên niên kỷ 30, đế chế này nắm giữ hơn 12 hệ sao và sở hữu sức mạnh quân sự tàn bạo đến mức khiến các nhà chiến lược của Terra phải rén ngang. Vì vậy, ngay từ đầu, các nhà hoạch định quân sự đế chế đã rất thận trọng khi đối đầu với chúng. Như chúng ta đều biết, thì nếu lũ Orc không bị đánh bại nhanh chóng, cuộc xung đột sẽ chỉ làm lực lượng da xanh này mạnh thêm. Càng đánh, chúng lại mở khóa thêm nhiều kỹ năng bá đạo khác, dẫn đến việc mối đe dọa của chúng tăng dần theo thời gian chiến đấu. Vậy tại sao phải đánh bại một đế chế hùng mạnh như vậy và chiếm lấy Ulanor? Câu trả lời nằm ở vị trí chiến lược. Phân khu Ulanor nằm quá gần các thế giới trọng yếu của đế chế. Những cuộc đột kích không ngừng nghỉ của lũ Orc đã trực tiếp làm gián đoạn guồng quay của cuộc đại viễn chinh, làm cho vị cha già của nhân loại phát cáo. Vì vậy đã đến lúc phải cho lũ Orc ở Ulanor ăn đấm vì dám bố láo với đế chế thần thánh của hoàng đế. Để giám sát một chiến dịch có quy mô và tầm vóc sử thi như vậy, không ai phù hợp hơn đứa con cưng Horus Lupercal. Là Primarch của quân đoàn Luna Wolves, Horus không chỉ dày dặn kinh nghiệm đối đầu với giống loài da xanh mà còn thấu hiểu sâu sắc sự nguy hiểm của chúng. Không tự nhiên mà một kẻ như Horus lại phải dè chừng mấy cây nắm bự con này đâu. Trận chiến mà Horus bắt đầu ngáng mấy khứa da xanh diễn ra ở Talon Ridge, chống lại một đế chế Orc 1000 chiến hạm do hoàng đế chỉ huy trên Imperator Somnium và Horus trẻ tuổi trên Vengeful Spirit, đã quét sạch hệ thống phòng thủ quỹ đạo và hạm đội Orc trước khi đổ bộ xuống hành tinh phế liệu Goro do Magboys thống trị. Lực lượng Justarin và vệ binh Custodian đã tháp tùng hoàng đế và Horus khi họ dẫn đầu cuộc tấn công vào hành tinh này. Sử dụng sức mạnh tâm linh tối thượng của mình, hoàng đế dịch chuyển tức thời khắp chiến trường và tiêu diệt hàng chục Orc chỉ bằng một đòn đánh. Tuy nhiên, bất chấp cuộc tấn công dữ dội này, lũ Orc của Garo tỏ ra to lớn và lì đòn hơn bình thường. Do được tăng cường sức mạnh đáng kể nhờ công nghệ sinh học của bọn Magboys, vào lúc cao trào của trận chiến, Wabos của Goro dẫn đầu một cuộc tấn công chia cắt hoàng đế khỏi quân đội của mình. Bỗng trong một khoảnh khắc hiếm hoi của lịch sử, tên Wabos đã áp sát và suýt chút nữa bóp nghẹt vị lãnh đạo tối cao của nhân loại. Ngay lúc ngàn cân treo sợi tóc, Horus đã kịp thời xuất hiện, chặt đứt cánh tay của tên quái vật để trả món nợ ân tình từ cuộc vây hãm Raylis năm xưa. Hoàng đế cùng Horus đã hợp lực kết liễu tên Wabos, đặt dấu chấm hết cho sự kháng cự tại Goro. Trận chiến nhỏ này là một lời cảnh báo đanh thép, ngay cả hoàng đế cũng có thể lâm nguy trước sức mạnh thô bạo của Orc. Horus Lupercal càng thêm quyết tâm và thận trọng. Ông ta hiểu rằng chiến dịch Ulanor sắp tới sẽ không chỉ là một cuộc chiến thông thường, mà là một khúc tráng ca đẫm máu định đoạt vận mệnh của cả thiên hà. Horus Lupercal hiểu rõ hơn ai hết bản chất của năng lượng War. Ông ta biết rằng nếu để cuộc chiến sa lầy vào thế trận tiêu hao, lũ Orc sẽ chỉ càng trở nên chết chóc và hưng phấn hơn. Để nghiền nát một đế chế Xenos tàn bạo như vậy, đế chế không thể đánh theo cách thông thường. Chiến thuật được Horus lựa chọn là Spear Tip, mũi giáo, một đòn tấn công tổng lực, trực diện và tàn khốc nhắm thẳng vào cơ quan đầu não. Mục tiêu duy nhất, chặt đầu gã đại bạo chúa để khiến toàn bộ cấu trúc chỉ huy của lũ da xanh sụp đổ ngay lập tức. Và chính Horus sẽ là mũi nhọn sắc bén nhất của ngọn giáo đó. Để chuẩn bị cho cuộc viễn chinh lịch sử này, một lực lượng khổng lồ chưa từng thấy đã được tập hợp. Lưu ý một chút là tôi không chắc chắn lắm về những con số bên dưới nhé. Theo ý kiến cá nhân của tôi thì những con số này là khá là khiêm tốn so với quy mô của một đế chế Orc to lớn như vậy. 100.000 Space Marines từ các quân đoàn Luna Wolves, Ultramarines và White Scars, 8 triệu binh sĩ lục quân đế chế, 600 chiến hạm thuộc hạm đội Armada Imperialis, 100 Titan từ quân đoàn Legio Mortis khét tiếng,
để cô lập Ulaner Prime và tránh việc mà tụi Orc thường hay làm là đâm thẳng vào chỗ cứng nhất và khó nhai nhất, thì Horus ra lệnh cho hạm đội khổng lồ của ông ta thoát khỏi warp tại rìa hệ thống. Ông ta điều động các Astartes của White Scars và Ultramarines phối hợp cùng phần lớn lục quân và Titan tấn công dồn dập vào các hành tinh vòng ngoài. Đúng như dự đoán, bản năng hiếu chiến khiến lũ Orc không thể cưỡng lại bữa tiệc hấp dẫn và bùng cháy này. Phấn khích trước một cuộc đại chiến quy mô sử thi này, phần lớn quân đội và hạm đội của chúng ngay lập tức lao thẳng ra biên giới để góp vui, bỏ lại hành tinh thủ đô Ulaner Prime trong trạng thái sơ hở trước một cuộc đột kích trực diện. Lực lượng tấn công chính nhắm vào hành tinh thủ đô bao gồm toàn bộ quân đoàn Luna Wolves, 2 triệu binh sĩ tinh nhuệ và những Titan hùng mạnh nhất của Legio Mortis. Chưa dừng lại tại đó, lực lượng đế chế còn được hỗ trợ thêm lực lượng từ những người bị Orc bắt làm nô lệ đã được đế chế giải phóng. Trận chiến còn có sự hiện diện của chính hoàng đế, dù vai trò thực sự của ổng là gì thì vẫn là một ẩn số trong các ghi chép sau này. Dù nói là phần lớn lực lượng đã đổ ra vùng rìa, nhưng mật độ Orc ở đây vẫn rất dày đặc, tỷ lệ địch ta vẫn là 5-1. Bất chấp biển máu xanh đang trực chờ, Horus tung toàn bộ quân đoàn Lona Wolves xuống Ulaner Prime, các khoang đổ bộ, drop pods đâm sầm xuống quanh pháo đài trung tâm của gã Overlord Erlak-Ur, trong khi bộ binh và xe tăng Land Rider cày xới các tuyến phòng thủ bên ngoài. Horus cùng biệt đội Justarin Terminator, giáp đen huyền thoại, đã thực hiện một cú dịch chuyển tức thời, teleport trực diện xuống chân tháp trung tâm khi các Terminator nổ súng quét sạch lính gác tháp. Hàng vạn tên Orc điên cuồng lao ngược về để bảo vệ đại ca của chúng. Horus cùng với First Captain Ezekiel Abaddon và 9 chiến binh Terminator tinh nhuệ nhất bắt đầu cuộc leo tháp đẫm máu. Họ bỏ lại phần còn lại của đội hình phía dưới để làm bức tường thép chặn đứng làn sóng xanh đang tràn lên như thác lũ. Tại đỉnh tháp, trong một căn phòng khổng lồ, gã Ulak-Uruk đang đứng đợi giữa vòng vây của 40 thủ lĩnh Orc to lớn nhất. Không một lời tuyên chiến, Horus lao thẳng vào giữa đám quái vật như một cơn lốc trắng với cặp vuốt năng lượng Lightning Claws sắc lẹm. Ông ta xé nát những khối cơ bắp xanh mướt. Các Terminator hộ tống không dám nổ súng vào cuộc ẩu đả đang diễn ra vì sợ chẳng mai lại có một kill headshot cực đẹp vào vị Primarch đáng kính của họ. Họ vung vũ khí cận chiến, lầm lũi mở đường máu xuyên qua đám đông cho đến khi Horus đứng đối mặt trực tiếp với tên Warbots. Dù có kích thước khổng lồ và sức mạnh tàn bạo, nhưng gã đại bạo chúa hoàn toàn không phải là đối thủ trước kỹ năng chiến đấu siêu nhiên của Lupercal. Horus nhanh chóng phế truất kẻ thù, nhấc bổng cái xác đẫm máu đang gào thét của tên Orc lên cao và ném hắn rơi tự do từ độ cao hàng trăm mét xuống mặt đất. Triều đại của Ulak-Ur kết thúc bằng một tiếng bộp khô khốc giữa đám đông đàn em của hắn, chứng kiến kẻ mà chúng coi là bất tử tử nạn một cách thê thảm. Một làn sóng hoảng loạn tâm lý tràn qua hàng ngàn tên Orc, sự tự tin của chúng tan vỡ, lũ da xanh tháo chạy hỗn loạn nhưng lại mắc kẹt giữa vòng vây của các Terminator bên trong và quân đoàn Luna Wolves bên ngoài. Trận chiến kết thúc trong một cuộc thảm sát tuyệt đối. Trên đỉnh tháp cao, Horus đứng lặng nhìn Abaddon, đứa con trung thành nhất của mình, đơn độc giữa chiến trường tràn ngập xác Orc. Một nụ cười chiến thắng nở trên môi vị Primarch. Trong khoảnh khắc ấy, Horus không khỏi hoài niệm về hình ảnh chính mình và hoàng đế năm xưa. Người cha và con đã từng sát cánh bên nhau như thế để định đoạt vận mệnh thiên hà. Cái chết của Ulak-Uruk đã bẻ gãy hoàn toàn ý chí của lũ da xanh. Chỉ trong vòng 1 năm tiêu chuẩn, toàn bộ hệ thống Ulanor đã quy thuận dưới gót giày đế chế, mất đi kẻ thống lĩnh. Những tên Nobs còn lại rơi vào vòng xoáy tranh giành quyền lực tàn khốc, vô tình giúp quân đội nhân loại thực hiện chiến thuật chia để trị một cách dễ dàng. Những tàn dư Orc không kịp bỏ chạy và lũ dị chủng khác đã bị truy quét gắt gao tận những vùng không gian xa xôi như Chondax hay vành đai Kaivas. Đế chế của Uruk đã chính thức tuyệt diệt. Để ghi dấu chiến thắng vĩ đại nhất lịch sử cuộc đại viễn chinh, hoàng đế đã ban lệnh tổ chức một buổi lễ khải hoàn, Imperial Triumph, vô tiền khoáng hậu ngay trên Ulaner Prime. Đây không chỉ là dịp tôn vinh những anh hùng đã ngã xuống, mà còn là lời khẳng định đanh thép. Sau 200 năm khai sáng thiên hà, nhân loại đã bước ra khỏi kỷ nguyên bóng tối và đứng trước ngưỡng cửa của một thời đại hoàng kim mới. Để chuẩn bị cho sự kiện này, phe Mechanicum đã huy động những cỗ máy địa chấn khổng lồ cùng hàng triệu nô lệ cơ khí Servitor để san phẳng cả một lục địa. Họ xây dựng một đại lộ hành lễ dài 500 km, rộng tới 5 km, được trang trí dọc hai bên đường bằng hàng triệu sọ Orc đã bị giết trong cuộc chiến. Một lời nhắc nhở tàn khốc về cái giá của việc chống lại Terra. Ở cuối con đường, một pháo đài kỳ vĩ được dựng lên để làm khán đài duyệt binh, nơi hội tụ của những quyền lực tối cao nhất nhân loại. Urana ngày hôm đó biến thành một biển giáp trụ rực rỡ. Hàng triệu binh lính từ lục quân đế chế, những người xuất sắc nhất được tuyển chọn kỹ lưỡng, đứng hiên ngang với huy hiệu chiến thắng bằng đá mã não và vàng ròng trên ngực. Phần thưởng được rèn từ chính những vỏ đạn bolter cũ. Họ sẽ chết trong những trận chiến tiếp theo, nhưng họ sẽ là những kẻ tự hào nhất khi được góp mặt trong buổi lễ vĩ đại này. Rất nhiều lực lượng quân sự rải rác của đế chế tập trung tại một nơi lần đầu tiên sau nhiều thế kỷ, sẽ mãi khắc sâu trong tâm trí mỗi Astartes như đỉnh cao của nỗ lực vĩ đại mà họ đã tham gia. Phía trên họ, các Titan của Legio Titanica sừng sững như những vị thần cơ khí, xé toạc bầu trời bằng những vệt khói hùng vĩ. Cao hơn nữa, các siêu chiến hạm di chuyển chậm rãi trong tầng khí quyển, để lộ sườn tàu khổng lồ trong một cử chỉ tôn nghiêm hướng về phía khán đài. Tại đó, 9 thực thể siêu phàm, 9 vị Primarch xuất hiện, mỗi người mang một vẻ uy nghiêm riêng biệt, nhưng cũng ẩn chứa những định mệnh đầy bi thảm riêng. Và nó sẽ bắt đầu khi buổi lễ vĩ đại này kết thúc.
Mortarion, chúa tể Desgard, khoác trên mình vẻ chết chóc lãnh đạm bên đội cận vệ Destral bí ẩn. Furim, người Phoenicia lộng lẫy, tỏa sáng rực rỡ dưới ánh vàng và bạch kim với vẻ đẹp hoàn mỹ. Magnus the Z, vị vua đỏ của Thousand Suns, người nắm giữ những bí mật huyền bí của WAP trong ánh mắt sâu thẳm. Loga Aurelian, tín đồ cuồng tín trầm mặc của Wordbearers, kẻ đang che giấu một ngọn lửa phản nghịch âm ỉ sau vẻ u sầu. Angron, lãnh chúa đấu sĩ của World Eaters, một tên nô lệ của nỗi đau và cơn thịnh nộ không thể kiểm soát. Rogandon, hòn đá tảng của Imperial Fist, kiên định, kỷ luật và luôn trung thành tuyệt đối. Zagatai Khan, vị đại hãn của White Scars với áo choàng viền lông thú, mang theo tinh thần tự do phóng khoáng của những kẻ chinh phục thảo nguyên. Sanguinius, thiên thần của Blood Angels, với đôi cánh hùng vĩ dưới bầu trời Ulaner, hiện thân của vẻ đẹp và sự hy sinh. Horus Lupercal, người hùng của Ulano, tâm điểm của mọi ánh nhìn, người sắp nhận lấy một vinh dự sẽ thay đổi lịch sử mãi mãi, một danh hiệu mà sẽ chẳng có kẻ nào có thể thay thế được. Trong thời khắc cao trào nhất, hoàng đế bước ra trước hàng triệu con người và tuyên cáo một mệnh lệnh làm chấn động thiên hà. Ngài chính thức phong tặng Horus danh hiệu Chiến thần đế chế, Imperial War Master. Từ nay, Horus sẽ thay mặt hoàng đế thống lĩnh toàn bộ cuộc đại viễn chinh. Quân đoàn Lunar Wolves cũng được đổi tên thành Sons of Horus, những đứa con của Horus, để vinh danh công trạng của ông. Đồng thời, hoàng đế cũng đưa ra một thông báo định mệnh, ngài sẽ rời khỏi tiền tuyến để trở về Terra, thực hiện những dự án bí mật, giao lại toàn bộ binh quyền cho tân chiến thần. Ulaner Prime rung chuyển trong tiếng reo hò. Đó là đỉnh cao rực rỡ nhất của nhân loại, nhưng cũng chính là lúc những bánh xe định mệnh bắt đầu chuyển hướng, đưa tất cả vào một cuộc nội chiến thảm khốc nhất mà lịch sử từng chứng kiến. Nó là khởi đầu cho bi kịch, nhưng nó cũng là những mảnh ký ức tươi đẹp nhất mà nhân loại có trong thời khắc đen tối nhất. Horus và các Primarch khác cũng không kém phần sốc trước thông báo của hoàng đế so với đám đông tại buổi lễ. Hoàng đế đưa Horus sang một bên và giải thích rằng ngài cần trở về Terra để bắt đầu giai đoạn tiếp theo của kế hoạch vì sự tiến bộ của nhân loại. Như một phần của thiết kế đó, ngài đang thành lập một cơ quan chính quyền dân sự mới cho đế chế gọi là Hội đồng Terra, Council of Terra. Tất cả các vấn đề quân sự sẽ tiếp tục được quyết định bởi Hội đồng Chiến tranh do Horus lãnh đạo với tư cách War Master. Nhưng Hội đồng Terra do Makado chủ trì và bao gồm các quý tộc cùng quan chức đế chế sẽ đảm nhận việc vận hành hàng ngày của đế chế. Hoàng đế cũng để lại một lời khuyên cho đứa con cưng của mình. Ngài chỉ tay về phía các Primarch khác và cảnh báo Horus rằng các anh em của ông đều là những người có ý chí mạnh mẽ. Ngài dặn ông đừng cố thay đổi họ, mà thay vào đó hãy sử dụng họ tùy theo thế mạnh riêng biệt của từng người. Tuy nhiên, đằng sau vẻ mặt bình thản, Horus bắt đầu cảm thấy một sự trống rỗng kỳ lạ. Ông ta nhận ra rằng trong hội đồng Terra mới không hề có bóng dáng của bất kỳ Primarch hay đại diện Space Marine nào. Đối với Horus, tước vị War Master giờ đây không giống một sự thăng tiến mà giống như một sự hạ bậc đầy tinh vi. Suốt 200 năm vào sinh ra tử, ý kiến của các Primarchs luôn là kim chỉ nam cho cuộc đại viễn chinh. Vậy mà giờ đây, khi những quyết định sống còn nhất cần được đưa ra, họ lại bị gạt ra khỏi guồng quay quyền lực. Horus cúi đầu nhận lệnh, giấu kín những hoài nghi đang bắt đầu đâm chồi trong tâm trí. Đó cũng chưa phải là tất cả. Còn đối với các Primarch, việc Horus trở thành War Master cũng gieo mầm một vấn đề không hề nhỏ. Một số cảm thấy mối quan hệ của họ với Horus trở nên căng thẳng sau cuộc viễn chinh Ulaner. Nhóm bất mãn, Angron của World Eaters, Perturabo của Aizen Warriors và Conrad Curse của Night Lords không giấu nổi sự hằn học. Họ cảm thấy mình xứng đáng hơn, hoặc đơn giản là bản tính hoang dã không cho phép họ cúi đầu trước một người anh em ngang hàng. Nhóm cay đắng, Lehman Russ của Space Wolves và Lion Eo Johnson của Dark Angels bên ngoài thì có vẻ đã chấp thuận chức vụ mới của Horus, nhưng sâu thẳm trong lòng, họ tự coi mình là những ứng cử viên phù hợp hơn cho quân hàm chiến thần. Nhóm phục tùng, Robert Gilliman của Ultramarines, Zagatai Khan của White Scars và Ferrus Manus của Iron Hands ủng hộ Horus. Nhưng đó đơn giản chỉ là sự ủng hộ dựa trên lòng trung thành tuyệt đối với mệnh lệnh của hoàng đế hơn là sự tâm phục, khẩu phục cá nhân. Nhóm ủng hộ vô điều kiện, chỉ có Fulgrim, Mortarion, Sanguinius, Rogandon và Loga là thực sự ủng hộ và chấp thuận chức vụ mới của Horus. Họ tin rằng Horus thực sự là ứng cử viên sáng giá nhất trong số họ để lãnh đạo những người còn lại. Vì sự ủng hộ và tình cảm đó, Horus cũng đáp lại và trở nên thân thiết nhất với hầu hết các Primarch này. Giữa những luồng cảm xúc hỗn loạn đó, Loga Aurelian nhìn thấy một cơ hội ngàn năm có một. Suốt 4 thập kỷ, vị Primarch của Wordbearers đã âm thầm phục vụ các thần hỗn mang, Chaos, chờ đợi thời cơ để chuyển hóa nhân loại sang chân lý khởi nguyên của Chaos. Vì sự tha hóa của Loga diễn ra một cách tinh vi, hoàng đế người vẫn luôn giám sát ông ta sau thất bại tại Monarchia đã không nhận ra sự thay đổi này. Việc ngài rút về Terra chính là món quà từ trời cao dành cho Loga. Với đôi mắt sắc sảo của một kẻ truyền giáo, Loga nhận thấy nỗi phiền muộn trong lòng Horus. Ông ta hiểu rằng chỉ cần một vài tác động đúng lúc, sự hoài nghi của vị tân chiến thần sẽ là cánh cửa mở ra sự trỗi dậy của các vị thần thực sự. Và kể từ lúc đó, con rắn trong vườn địa đàng đã bắt đầu trỗi dậy. Về phần hoàng đế, ông ta trở lại Terra với niềm tin rằng cuộc đại viễn chinh đã nằm trong tay những người đáng tin cậy nhất. Nhưng thời gian không chờ đợi ai. Trong 2 thế kỷ qua, WAP ngày càng trở nên bất ổn, buộc ngài phải tiêu tốn một phần ý chí không hề nhỏ chỉ để giữ cho ngọn hải đăng Astronomican rực sáng.
Cánh cửa cơ hội để nhân loại chấm dứt sự phụ thuộc vào Immaterium, cõi vô thực, đang hẹp dần từng ngày. Đã đến lúc ngài phải dồn toàn lực vào dự án mạng lưới Webway, giai đoạn cuối cùng và quan trọng nhất trong thiết kế vĩ đại của ngài dành cho loài người. Nhưng hoàng đế không ngờ rằng, trong khi ông ta đang nỗ lực cứu lấy tương lai của nhân loại, thì những người con mà ông ta tin tưởng nhất đang bắt đầu bước vào những con đường không bao giờ có thể quay đầu. Nhưng đế chế vẫn chưa xong với Ulanor tại đó. Chiến thắng tại Ulanor đã gieo vào lòng đế chế mầm mống của sự tự mãn. Trong suốt một thiên niên kỷ sau cuộc phản nghịch của Horus, nhân loại tin rằng tộc Orc đã bị tận diệt, chỉ còn là những lũ sâu bọ quấy nhiễu biên giới không đáng bận tâm. Sự kiêu ngạo đó đã phải trả giá bằng máu vào năm 544 thiên niên kỷ 32, khi cuộc chiến của quái thú nổ ra. Một đế chế Orc mới, hùng mạnh và tàn bạo đã đánh thẳng đến tận cửa ngõ Terra, nghiền nát quân đội đế chế trong sự ngỡ ngàng. Lần này, không còn hoàng đế vĩ đại, không còn chiến thần Horus, nhân loại phải tự mình chiến đấu bằng tất cả sự tuyệt vọng. Dù giành chiến thắng cuối cùng, nhưng cái giá phải trả là vô cùng khủng khiếp. Sau cuộc chiến, hành tinh Ulanor đã bị phe Mechanicum dùng những công nghệ dịch chuyển không gian cổ xưa để đẩy đi biệt tích, nhưng đế chế vẫn chưa bao giờ yên ổn với hành tinh chết tiệt này. Nhiều năm trôi qua, cái tên Ulanor Prime dần chìm vào quên lãng, nhưng định mệnh của nó thì không. Hành tinh ấy tái xuất hiện trong biên niên sử với một cái tên mới, một cái tên gắn liền với những cuộc thảm sát tàn khốc của lịch sử, Armageddon. Cái tên có thể thay đổi, nhưng bản chất của nó vẫn vĩnh viễn, là một đấu trường đẫm máu giữa người và Orc. Vòng lặp của chiến tranh chưa bao giờ chấm dứt. Như vậy, chúng ta đã cùng đi qua trang sử hào hùng và bi tráng nhất của cuộc đại viễn chinh, từ đỉnh cao là trận chiến Ulanor đến buổi lễ tôn vinh vĩ đại và cả những rạn nứt đầu tiên dẫn đến cuộc nội chiến thảm khốc nhất của đế chế. Ulanor không chỉ là biểu tượng của chiến thắng, nó còn là minh chứng cho việc đỉnh cao của vinh quang thường sát cạnh vực thẳm của sự sụp đổ. Theo bạn, liệu lịch sử có thể có một kết cục khác đi không? Nếu hoàng đế không rời đi, nếu Horus không bị lòng hoài nghi gặm nhấm, liệu nhân loại có chạm tay được vào thời đại hoàng kim, hay tất cả vốn dĩ đã là một định mệnh không thể tránh khỏi của vũ trụ tàn khốc này? Hãy để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận bên dưới để chúng ta cùng thảo luận nhé. Cảm ơn các bạn vì đã xem video. Nếu thích video thì đừng quên like và đăng ký kênh nhé. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.